Cảm ơn mày đã ủng hộ tao hết mình. Chiều nay tao sẽ cho mày luôn. Khó khăn nha. I make big things out of little things and I watch you keep missing on. Cái này ta hát kịp bị bán quyền không ta? I'm all for work-life balance, but I think this is pushing it. Mày nghe cái tiếng nghe đá của mày trông là chiều tao không phải con quỷ. Bây giờ tao hello Du. Hai Du. Đợi xíu anh làm sự kiện web một xíu. Đang làm sự kiện web một xíu nha. Sẽ quay lại liền. Không biết. Hello. Sao rồi? Chưa qua dùng nước mới nè anh. Chưa qua dùng nước mới nè. Giờ anh mới qua rồi đi chứ. Thôi cái này để tối người nào rảnh chơi mọi người giờ vô game thôi. Cyno hả? Anh tối mới ron. Cyno đâu? Rồi Cyno tối mới ron. Tối nay mới nhờ bàn tay hên hẻo của chị Nhi ron dùm. Tối nay mới ron. Qua sa mạc chắc là kháng nước lắm nên thôi anh sẽ dùng Papara đi khám phá sa mạc. Chưa, bây giờ đi mở cây thế giới trước mọi người. Mở cái cây của đi mở của sinh hào trước rồi tính. I make big things. Trò con bét mới cute quá. Mới là gì? Cái gì? Bét mới quá dễ thương. Con bét mới đẹp quá, chính xác, rất đẹp. Bét mới quá dễ thương luôn mọi người. Tôi nói là bây giờ tôi nhận được cái này rồi, tôi nói tôi chỉ cần cái này thôi. Thì nó cũng hơi quá, nhưng mà đúng là con bét này dễ thương thiệt. Trời, sắp sửa có cái thương nữa nè. Trời ơi, ngon. Zombie em 83k anh vậy hả? 83. Zombie em 83k không? Ngon quá vậy. 83k là sắp ổn rồi đó, sắp ok rồi đó. 83k chơi được rồi đó. Giờ đi làm nhiệm vụ ngày chứ mọi người, mình cứ từ từ thông thả thôi, mình còn nhiều thời gian thì mình cứ từ từ mà thông thả thôi. Gì chửi không? Mày cờ bạc quá như mày. Áo hơn thua quá vậy. I make big things out of little things. Trời ơi, con bé mới nó đẹp khủng khiếp. Thiệt luôn á. Em phải sửa lại SEO thôi à? Em tính sửa làm sao?
Em tính sửa thánh gì bọt em sửa làm sao? Em tính sửa làm sao? Sửa chỉ số lại làm sao? Let's get down to business. Run with nature. Cut to the chase. Hi, Barry. My lucky day. Hey! Finally, hi. Propagate! To the Barry. Incoming! Thằng bạn em quen trên mạng 71250. À, 71250 hả? 71250 là coi chừng đi là cũng bị hụt, cũng bị xịt bị xịt bị xịt cái bào kích đó. Bên đó. Cái mình nói. Time to go. Hát nha anh nè. The range knows me. Don't blink! Cầm thương hát nhem hả? Em tăng tỷ lệ bào đúng không? Trời ơi, zombie mà có Huma là quá ngon luôn á. Zombie mà có Huma một phát thôi là ngon nghẽo liền. Trời, nó dí mình. Không ai đô hả? Ủa, ra Cyno chưa? Có ra Cyno chưa? Có ra Cyno chưa? Ừ. Hôm nay chắc mọi người tập trung đi phiên bản mới hết rồi nên chắc cũng không ai vô coi á. Trang có 2 cục màu xanh không quay luôn. Không ai video hả? Không biết làm sao chứ anh biên bản sao anh chỉ hóng Nahida thôi. Ủa? Anh thì chỉ hóng Nahida thôi. Yeah, tím. Gì đây? Trời ơi. Hên dữ nhỉ. Hên dữ nhỉ. Em Platinum mới có sẵn 30 ron rồi hả? À, Platinum 50 có sẵn 30 ron vậy được rồi. Có bảo hiểm luôn. Ồ, chưa có bảo hiểm đúng không? Bữa nghe đồn chưa có bảo hiểm sao mà hên chứ hả? Chụp hình lại mọi người khoe liền mọi người. Hên chứ hả? Quá hên luôn á. Hôm bữa đang tính là giờ tích cái này để mà lấy C1 nhưng không, hôm nay ta đã có C2. Được. Đến coi C2 ngon không? Đến coi C2 ngon không? Rồi kẻ địch chịu trái hương muôn kiếm giảm. Ồ, C2 ngon vậy? C2 ngon á. Thôi để chắc là anh sẽ vô cơm anh mua lấy C2. Hy vọng là sẽ lấy được. Đánh này cho. Mày đúng chưa? Thôi mày đánh đi, bạn này tao đánh nữa. Mày đánh ăn mà nó tao biết gì nghe. May mắn thiệt luôn mọi người. Cái này mà gặp Hoàng đây nó coi chứ nó chửi chết luôn á. Quay bên đó kiểu quay mọi người quay banner luôn limited không ra. Sao mà quay bên kia thường 4 phát ra. Speed of light! Wind strike. Scatter! Don't blink! Direct assault. Speed of light! Hey! Propagate! Don't blink! The wrong test subject. Hoàng quay Cyno không vậy hả? Không biết nó có, hình như có. Hoàng có quay Cyno đó. Scatter! Hey!
Germinate. Let's dance. I got kept. What's it done? The wrong test subject. Hình như là Hoàng có quay Cyno. Hoàng nha, nó tên là Hoàn, đừng kêu nó Hoàng nói á, nó tên là Hoàn chứ không phải là Hoàng, nó sẽ nói á mọi người. Đúng này là tên Hoàng thiệt. Anh này Hoàng hình như quay Cyno á. Con dai thiệt đó. Hoàn, đúng rồi, Hoàn, tên là Hoàn. Ê Du, ví dụ như lâu lâu lên kênh anh mà nghe anh hát không có ok không? Có ok không? Tại kiểu mình bình thường mình hơi ngứa miệng á, bình thường anh hay ngứa miệng lắm, anh hay hát. Anh hát thấy ok không? Thấy ok không? Into the wind. Fallen leaves. Con này mà có cua ha rất nhẹ nhàng luôn á. Mấy con này mà có cam Wind strike. Don't blink. Nowhere to hide. Incoming. Hey! Don't blink. Incoming. Hey! vô coi. I make big things and little things. Không biết Saramuche có mạnh hay không? Mạnh, chắc là mạnh luôn á. Mạnh, tên ở đây mạnh. Saramuche mạnh. Thank you for complete. Anh chắc một điều là mạnh luôn á, mạnh. Add Astra. Thấy chị vé không? Thấy chị hé không? Thấy Signora không? Mạnh. Mà như ra mắt đâu để giờ ví dụ như em đang hỏi là boss em đang hỏi là con boss tuần mới hay là cái con Scaramuche mình roll được, cái con mà playable á. Nếu như mà là Scaramuche roll được hình như là sẽ có một cái tên khác, nhưng mà chắc là mạnh rồi đó, anh chắc là mạnh luôn á, không cửa nào không mạnh hết á. Tôi vẫn có nói được cái ba mà nói vậy. Có cờ lê em vào được kênh chị Nhi này không? Có cờ lê em vào được kênh chị Nhi có gì đâu vô. Ta làm gì? Ta làm gì đâu? Thấy ta làm chuyện đó là bình thường không? Nó lên đó. Ta hết pin á. Đúng không? Hết pin nó giật á. À có nghe vô mạng được rồi đúng không? Mạng gì á? Ba nghe. Ta vào xem cái avatar hả? Không phải chị Nhi đâu cưng ơi, sao mà cứ không phải chị Nhi đâu. Không phải chị Nhi đâu nha vô ơi, đừng có mà suy tâm mộng tưởng nha, không phải đó, không phải chị Nhi đâu, mà chị Nhi đẹp hơn, chị Nhi ngoài ok hơn, cái đó gọi là hình tượng chị Nhi hướng tới thôi, chứ mà cũng không phải chị Nhi đâu. Đâu bây giờ mình sẽ đi sau một mình sẽ đi làm nhiệm vụ mọi người. Để coi có nhiệm vụ không. Cái gì?
Dễ mà. Nè, muốn có liền comment rồi phải không? Rồi, giờ comment lại là có mình xanh nữa. Em còn chả hiểu chụp cái gì. Ủa cái avatar mày là chụp gì à? Chụp cái kiểu xoay người á hả? Cái nón hả? Phải không? Cái nón đúng không? Ừ? Không biết nữa. Ủa màu vàng là sao vậy Du? Anh không biết thì có Du. Còn cái hình màu vàng là sao tối mọi người nói á? We meet again, you two. Hi, Catherine. Do you have any commissions? Oh, how about this? Wait. And if possible, please also use your Huh? What kind of commission is that? I see. In that case, please go to Port Ormos and convince the Eremites there to spend some. Hey, that's not any better. Mm-hmm. I'm sure. Hyman's got. Oh, the commissioner. Cái nón màu xanh xanh hả? Actually, I just wanted to see the two of you in action. Was it so obvious? I was hoping you'd actually take one of those commissions. Đây là mẹ Nahida, trời đất ơi. So it's Nahida. Venti sao nhìn ngon thế em? Thì em ron đi. Em ron Venti đi. Nhìn Venti ngon thì ron thôi, chứ mà cứ nhìn như thế hoài là sẽ không có chìm lòng được đâu. Thà đừng có vô nhìn hoài. Em mà vô nhìn hoài là một tí là em sẽ ron thôi, không chịu không nổi đâu. Đáng lẽ phải đi mở thất tiên thần tượng trước chứ ta. Thôi đi mở thất tiên thần tượng trước đi, không quay lại làm nha. However, since Elazar is a man, but for the moment, our top vote right. Nhưng em không muốn có candidate. Em thử đi, candidate ok mà em. Candidate ok à, anh thấy mọi người nói ok mà. Để thôi em có thể nhắn tin hỏi gì ra coi trải nghiệm candidate như thế nào. Anh đang mong là sẽ có được một ít cái gì đó candidate ở trong cái tài khoản anh này ạ. Ở đây chắc ở đây đi tới. Dạ anh sẽ đi mở thất tiên thần tượng trước. Sẽ lấy cô nàng Papa Bù ra đi mọi người, để đi sa mạc nhiều khi nó cũng hơi khát nước á, nên cô nàng Papa Bù sẽ giúp anh không khát nước nữa. Nghe nói là có rất là nhiều điểm dịch chuyển á, nghe đang mở cái ứng dụng này. Anh nghe nói sẽ có rất là nhiều em ron kiểu gì nó cũng ra cham mới gì không, tại em hơn á. Anh sẽ dùng cô gái Papa Bù đi map các thứ. Trời, có con mới nè mọi người, bét mới mọi người. Sao hôm nay nó bị giọt ta, nó giọt cái gì vậy ta? Trời, được thành tựu luôn. Cũng biết được. Cho Kokumi đi mát sa mạc chắc chết đuối cạn nè. Thấy mấy con lương không? Thấy mấy con lương nó là còn sống được ở đây mà. Mấy con lương nó còn sống được ở đây mà em lo gì Kokumi chết đuối. Đầu tiên anh sẽ đi mở gì ta, mở thất thiên thần tượng. Chắc là sẽ đi mở thất thiên thần tượng trước quá. Thôi sẵn rồi đi mở mấy cái này luôn. Sẵn rồi mở luôn chứ để nó lâu. Mở luôn rồi hãy làm nhiệm vụ chứ làm xong rồi mở. Cái này kiểu hơi rắc rối. Đâu đây, cái này đâu vậy? Ở trên đó hả? Chứ không phải dưới đó đâu. Cái ở trên rồi.
có 30 ron cứ ngứa tay này thì đó, anh đã nói rồi. Anh nói nếu như mà em cứ vô trong cái blender em nhìn venti hoài thế nào cũng hơi em cũng ron cho mà coi, không tránh khỏi được anh ơi. Thế nào hơi em cũng ngứa tay em ron thôi, em ron không tránh khỏi được sự cám dỗ đó đau vú à. Cô bé Barbara khát nước quá rồi. Cô bé Barbara đang khát nước. Cho cô bé Barbara một miếng nước. Go, Barbara, go! Go, Barbara, go! Go, Barbara, go! Như hồi trước em lỡ Jean banner Joy á, lúc đấy em cũng muốn lắm nhưng bây giờ hối hận. Nhưng mai mà lỡ ra Jean hả? Đúng rồi, lỡ Jean thì cũng may thiệt á. Rồi hoàn cảnh dậm chân ở đây nhìn đẹp quá ha. Anh cứ tưởng giống như cái khu ở bên Sumeru, ở bên dụng cái khu mà tiếp giáp á, thấy cá rồi bệnh nó không được như vậy lắm. Chỗ này đi thì sao đây? Nằm trển hả? Hello anh trai. Xương ho xương rồng nở hoa là có thật. Trời, mấy con gì cứng hả? Trời ơi, cút mặt trái. Trời ơi, hên tí nữa thôi là tôi đợi với tụi nó. Ở đây cũng có tử vật nữa hả? Anh nghĩ cái này nếu như mà làm theo cái kiểu là nếu như mà đi lâu quá rồi có cái gọi là Mina Gatatene. Ví dụ như anh nghĩ nếu như mà cái khu vực này mà có cái làm cái trường hợp làm cái trường hợp mà kiểu đi lâu ở trong khu vực sa mạc sẽ bị khát nước, mọi người sẽ bị khô á, thì anh nghĩ khắc nghiệt về có bộ hay hơn. Thì anh đang có suy nghĩ vậy. Hay gì? Câu nói của ba buổi Mina Gabate. Anh biết anh đang tắt tiếng đó, như là anh mới tải lại nên anh chưa tải được cái bản Nhật nữa. Anh mới tải lại nhưng chưa tải được bản Nhật. Clear weather all around brightens the heart. Nghe đồn đây có rất là nhiều điểm chuyện ẩn đó, nhưng mà không biết là nằm ở đâu nên thôi cứ đi đi. Ngày nào có hẳn hay. Nina Papa đá chị cười ốp. Time to... Let the show begin. Cái này phải cái tử vật nha. Sao mà nhìn ghê vậy? Xám xịt vậy?
Nếu mà tự vượt thì nó về mới đúng chứ, mà này phải tự vượt không? Sao nó xám xịt vậy? Em biết vì sao em thích Hu Sao không? Sao vậy? À, hay là em thích bài hát của Hu Sao? Em thích bài hát của Hu Sao chứ gì? Em thích bài hát của Hu Sao đúng không? Đúng không Dụ? Lụm, hay quá, lụm. Go, Barbara, go! Tôi đoán không làm thì cái con này sẽ làm nguyên liệu đột phá cho con này, con Dehi. À ra vậy. À đừng có nhiều sự trùng hợp để em thích hả? Ok, hợp lý. Tội gì sao? Rồi sao vậy cũng tới hả? Đúng rồi. Hụt dễ quá vậy. Đang chiến đấu không thể tiền đâu mày. Ừ đúng rồi. Không phải nói với ta. Mày có giận tao là tao chỉ tao nói là cái này không? Ừ đúng. Anh này cái chỗ khủng khiếp như mọi người nhìn đẹp vậy hả? Tuy là hơi nóng mắt thôi nhưng mà cũng được, mọi người cái kế gì cũng được á. Mà đang không biết cái khu vực này là cái gì đây. Đẹp chứ hả? Ban đêm đẹp chứ hả mọi người? Người nhìn bầu trời nè. Rạng ngời thiệt á. Đẹp thiệt chứ phải chơi nha. Em phải run who sao thôi. How to. Anh không biết chừng nào nè. Cũng mong là em run được. Ban đêm ở đây đẹp quá nhở mọi người. Không nên bạn dưới là Sukana sẽ nổi luôn. Đi được vòng là chắc ăn nhất. Go, Barbara, go! Happy to oblige. Cái này chắc lấy gió mọi người đúng không? Chính xác. It's fine. Ấy giờ tôi đi hoài mà tôi mới gặp được bỏ ánh kim luôn một con một duy nhất. Anh đợi Cyno bao lâu rồi hả? Anh đợi Cyno từ cái hồi mà Cyno có leak á, là chắc là từ hồi 2.9 2.8. Ủa chắc là 2.9 á. Ở bạn là có 2.9 đâu, chắc hồi 3.0 á. Hồi mới 3.0 là anh cũng đang định chừa để Ron Nahida cơ, nhưng mà sau đó nghe có leak Cyno. Thì anh quyết định thôi lấy Cyno luôn. Time to go. Ủa ý là hồi ấy chứ.
Hồi trước Cyno á thì anh tính lấy Zhongli, nhưng mà từ hồi là Cyno á là Zhongli chứ. Từ hồi là Zhongli là anh biết bắt đầu tích cho ấy, tích cho anh, sau đó anh coi list của Cyno và anh tích cho Cyno tới giờ là chắc từ hồi 2.9 á, ở 2.8 á, cuối 2.8 là anh đợi Cyno vào đó đó, nhiều lâu đó. Qua 3.0 là anh đâu có quay đâu, anh quay lấy một ít, lấy xuyên wheel á. Time to go. Time to go. Cyno ngầu giống Xiao, đúng rồi, ngầu thiệt. Tối nay anh mới ron mọi người, tại hôm qua lỡ hứa với thằng Huy, với Vi là thôi tối ron cho mọi người xem chung vui vui, thì thôi để tối ron luôn cũng được. Cái trụ phong ở đây thế nào cũng có tác dụng, cái trụ phong ở đây là có tác dụng chứ không phải không. Ủa để di chuyển ở dưới đây cơ. Nó cái đền địa linh, ở đây có cái đền địa linh làm dấu là mọi người để quên. Xe nó không ngầu, ai ngầu? Trời anh, là tại vì xe nó ngầu đó mới lấy đó. Thiệt, tại vì xe nó ngầu mới lấy. Con cần này đánh sao đây? Nó giống như mấy con chim này đánh số bay mọi người quay mà không tấn công mình. Không phải không tấn công mà là đợi thời cơ gì. Không trúng nha. Đừng có tưởng ở trên cao rồi cái nó trúng. Rồi 3 cục thịt luôn mọi người, nhưng mà cái kiểu 3 cục thịt này mình cũng thích lắm, tại phải bay lên giếng nó cực khổ quá. Em thấy AB cũng đẹp trai nè, Abiro cũng đẹp trai, Abiro đẹp trai đó, rất đẹp trai luôn á, thì Abiro rất đẹp trai, chỉ là cái kiểu mini boy nên là cảm thấy nó cũng hơi ấy ha, hơi thiếu sót. Nếu như mà Abiro cái kiểu cái kiểu boy trưởng thành ha, còn đẹp nữa. Thôi vì nãy giờ không thấy con cũng về di tích nào chứ mọi người. Đây trước, đi đây trước. Trời, hôm nay mọi người đi mở map hết rồi nên không ai coi với mình chứ. Có Du à? Du mở map hết cho em. Du. Into the wind. Scatter!
Anh nghĩ chắc là phải đi vòng á. Tục. Sao vòng qua đó được ta? Mình đang ở dưới, không có ở trên ha. Lên. I make big things and a little thing. Time to go. Ra là mấy ông này nuôi kền. Ý là cái hoạt cảnh này nhìn mấy con hoạt cảnh đỏ đó nhìn nó hơi nhanh nha. Nếu mà nó chậm một xíu nữa, nó chậm á, tại vì mình cũng đứng hơi xa, nó chậm một xíu nữa thì chắc là nó sẽ thật hơn. Trời đất ơi. Time to go. Time to go. Hello Hoàng, hai em. Xin chào em. Time to go. Hai em, hai Hoàng. Nam đi học à? Hai Hoàng đi học hả? Em coi chút xíu tí rồi đi học, ok. The wind knows me. Time to go. Tôi rút kinh nghiệm mọi người, tôi sẽ không đi lấy thảo thần đồng. Tôi không lấy thảo thần đồng nữa. Bây giờ tôi phải đợi thảo thần đồng cái né ra, rồi chừng nào đi lấy thì đi lấy một lần. Chứ giờ tôi chán cái cảnh đi tìm. Bữa 110 cái tôi phải ngồi tôi dò lại từng cái mọi người, trời đất ơi, nó gầu nghĩ gì đâu, nhưng mà tin là tôi cũng tìm được hết. May mắn là tôi cũng tìm được hết rồi. May với mọi người. Nói may cũng không phải, tôi phải tìm hết luôn á, thiệt. Từ đầu tới cuối luôn á, phải dò lại từ đầu tới cuối coi cái nào mình tìm rồi, cái nào chưa tìm á. Mình nằm đâu đây? Bye anh, em chuẩn bị đi học rồi. Bye bye em. Bye bye em, hẹn tối gặp. Bye. Mới thấy được một con thủ vệ di tích mọi người. Nãy giờ đi giáp vòng mà không thấy một con nào hết. Anh Follow the wind. quá trời thứ để khám phá luôn mọi người. Quá trời thứ để khám phá luôn á. Trở về nhìn bầu trời mọi người. Khủng khiếp không? Quá khủng khiếp. Đó chắc có cái gương nữa chứ gì. Nhìn cái nấm nó nhìn là thấy có cái gương rồi đó. Lệch cũng được hả? Tối ron hộ em venti lệch cũng được hả? Ngửa tay quá hả? Hả vô ngửa tay hả em? Được. Anh sẵn sàng. Tới về đi rồi. Tới về đi anh ron hộ cho. Anh rất sẵn lòng. Tí anh vô ạt kia ron nha. Ạt mới hả? Ạt mới đúng không? Ạt mới đúng không em? Ạt mới hả? Không mấy tối đi. Tối luôn được không? Tối luôn được không? Tại vì nhiều khi hơi em đi học rồi sao? Giờ anh phải mở map và làm nhiệm vụ ma thần nữa. Nên là tối được không? Tối em về để anh ron luôn cho em nha. Ok không? Tối em có anh ron luôn cho em. Ok không? Ok không Hoàng? Nhiều khi tí anh làm xong cái này em đi học mất tiêu nữa. Là em không coi được á. Ron chủ yếu là cho em coi thôi.
Time to go. Hoàng ok không? Hay là muốn bây giờ luôn? Muốn bây giờ anh ra anh ấy liền. Anh vô anh roll liền cho em coi. Trời, bầu trời đây nhìn đẹp quá mọi người. Nhưng mà tôi lại thích cây để trong nhà hơn. Time to go. I'll protect us. Go, Tí đi Barbara, anh, go. tối hả? Tí đi anh, tối hả? Không phải tối đi, tối anh live á. Tối anh live, anh roll. Tối nay anh live chắc anh roll thôi á. Còn giờ anh đi làm nhiệm vụ. Tối anh live và anh để roll thôi á. Tối nay anh live anh roll của anh, rồi sau đó anh qua anh roll của em hoặc là roll của em trước. Cho em xem, để em đi ngủ sớm, ok không? Tối nè, tối roll, ok. Giờ anh đi làm nhiệm vụ ma thần để tối nay có thời gian roll á. Mấy cái này như mấy cái bong bóng nước á. Ok em. Ok. Ham mê. Trời ơi, đi mở mấy cái này ngán thì mọi người. Nhìn mấy cái này ngán chết luôn á. Anh từ từ. Nhìn nó còn ngán hơn cái nữa mọi người. Ngán rồi đi mở mấy cái khác nữa. Trời ơi, rồi sao lên ta? Đây đi lên hả? Đây đi lên đây. Ở đây đi lên đây, mở cái này trước đi cho gần. Anh đây. Nói chuyện con gái tôi nó ghẻ. Kìa This quá nghe weather này. is so amazing. I Bỏ could em bổ burst thôi. into song. Go, Barbara, go. Map sa mạc gì đâu, toàn đi bộ hả? Map sa mạc toàn đi bộ hả? Ý là sao em? Ý là sao? Ý em là sao? Ý là map sa mạc em muốn có một cái gì đó để di chuyển hay sao? Cũng có đó, nhưng mà nó ít dây nhợ hơn bên map rừng thôi. Tại vì rõ ràng ở đây đâu phải rừng đâu mà nó có nhiều dây leo cho em leo, hiểu không? Ý là vậy đó, ý nhà sẽ phát hành chắc là vậy đó. Sa mạc là phải trải nghiệm cảm giác đi nóng bỏng ở trên sa mạc. Go, Barbara, go. Phải trải nghiệm cảm giác đi mà cảm giác nóng bỏng ở trên sa mạc một mình. Cái này nó mới có cái ý nghĩa không? Ý nghĩa của sa mạc mà. Rồi sao tôi leo lên đây? Đi leo đây không có dài lắm mà. Go, Barbara, go. Em đi học, ok em đi học đi, bye bye em. Chúc em một ngày học thành công vui vẻ. Into the wind. You're open. Time to go. Leo mít ra lên đó mà trời kìa. Em là gầu kỹ ghê. Cô bé ba bủ ra. Để cao cao xíu mọi người leo cho đơn giản. Let's dance. Into the wind. The wind knows me.
show begin. Em hả? Em với bạn đó là anh cũng nhớ không có cái bàn đó nó trộn có học này nhưng qua trả tôi hết rồi. Để đó được, để đó đó nghe chọn cái mấy cái thùng phải dựa vô không biết luôn. Tao cũng biết nó trả, tao không biết là tao có cái thùng đó đó. Every time you have this Time to go. cái này mà phải có cái đi sa mạc mà đi sa mạc phải cát nước đúng không? Tôi nghĩ nó cần làm giống như trong tích tuyết sơn của mình kiểu giống vậy. Lúc đó papara sẽ được tận dụng để đi mát. Mở cái này luôn không ta? Hay từ từ coi xuống gần không mở luôn mọi người. Giờ mà đi qua bên kia thấy cũng phải xa nên thôi mở cái này luôn. Được không ta? Mở được không ta? Rồi chắc nó nằm ở dưới đất phải đi mở rồi mọi người ơi. Mở này mở kia rồi. Không biết nó nằm ở đâu đây nữa. Con bé xinh thiệt mọi người, bé rất xinh đó. Go, Barbara, go! Rồi chắc là phải đi mở rồi mọi người, không biết nó nằm ở đâu luôn. Keep going. Ok đi mở đi mở. Từ từ mở sao cũng được, giờ mình đi mở mấy cái này quan trọng hơn. Mở này đi làm nhiệm vụ cho dễ mọi người, chứ bây giờ mỗi lần làm nhiệm vụ đi mở nó mệt lắm, rất mệt, nên giờ thôi thì mở mấy cái điểm này trước. Cái cục cát này bay được không ta? Sau nãy tôi cảm giác như là nó không bay được. Được không? À được. Ở đây cũng có tử vật nữa mọi người. Ok, có tử vật nhiều thì mình có càng có nhiều ấn thảo, mình có thêm một ít nguyên thạch nữa. Mà nãy giờ tôi đi kiếm mấy con bọ ấy mọi người không thấy nha, biết nó nằm đâu nữa. Nãy giờ đi sơ gặp được có một con nữa mọi người, có mấy con bọ lăng á, mấy con bọ hoàng kim á, mấy con bọ gì mọi người, bọ mà để nâng cấp Cyno á, gặp được có một con mọi người, thiệt á, một con mà duy nhất luôn, không hiểu nó nằm ở đâu rồi. Let's dance. Wind Strider. Rồi đi sa mạc cái nhìn thấy cái này mát mẻ ghê. Cái này đi sao ta? Cái này đậm hơn, màu đậm hơn cái nằm ở dưới thấp á. Chắc là mình đi đây qua được, chắc là sẽ gặp, không có phải trèo nhiều. Phan nha, con này con gì? Ở đây cũng có cò nữa hả? Trời, dễ thương vậy mọi người, cái trái gì dễ thương vậy? Trái gì mà dễ thương vậy? Quá là dễ thương luôn á. Cái việc này cái gì ghê vậy mọi người? Cái này cho 3.2 mở. 3.2 mở chứ gì? Celestial.
I'll protect us. Go, Barbara, go! Mấy cái này đi sổ số nữa mọi người. Đi sổ số mọi người, mấy cái này đi sổ số được là cũng vui lắm. Cổ gì ghê quá mọi người, như tận thế. Nhìn như tận thế thiệt luôn chứ không chơi mọi người thiệt. Ghê thiệt đó. Go, Barbara, go! Lăng mộ vua Desperate. Vua đỏ này. Cái ê hai con, nãy giờ mới có 2 con mọi người. Tôi nhớ nhà kế bên này đúng không? Tôi nghĩ ở trong đây mới nhiều. Tôi nghĩ chắc ở trong lăng mộ đó mới nhiều mọi người. Go, Barbara, go! Go, Barbara, go! That's close enough. Feeling lucky today? Where do you think you're going? Ouchie! La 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 la. Hi-ya. Yeah. Huh. Yeah. Yeah. Huh. Huh. You want this one? Go, Barbara, go! Go, Barbara, go! Sao rồi ông hả? Chưa, tối nay tôi mới run Cyno, chưa run, giờ đi làm nhiệm vụ cái thứ đó thôi. Chưa run Cyno, tối nay mới run. Sao rồi, tin vua có Cyno chưa vậy? Tin vua có Cyno chưa? Bạn tôi số bao nhiêu?
Đây tỷ số bao nhiêu vậy? Go, Barbara, go! What is Let's it? continue Hết our... hồn. Okay. Ron So rồi do you là have Jin. any ideas on how we Rồi can sao? investigate the sages, Nahida? Sao vậy? Actually, Rồi sao? Ý là có Ron nữa không? Tôi nghĩ là already nửa cái tried phiên bản some này stuff chắc là in đủ this. đủ Have you đủ already cho một caught? Ron nữa, đủ cho một Guessing lần not nữa. yet. But this trusting me would make perfect sense if they've ever paid Để xíu attention nghe, to để the urban legends about me. La da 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 da.
let's continue our chat. Okay. Actually, I've already. It seems that. Have you already? I'm guessing. In any case. No way. You mean no? Doing that would be. That's a good point. We're in the dark after all. Nahida, according to a okay. Well, then I should find. You're saying we should. Before. Actually, Sitar. We ran into her. Paimon still. She was born in the. Oh, Paimon. The name Sitar. Later on, soon after the star began, but in the end, she couldn't give up the radiance of daytime. To cope with her shame, the star buried her guilt. From the sound of it, but she doesn't. Indeed, she's suppressing a lot of guilt. But before she realized it, she had all right. That way, from my past stop tomorrow afternoon to prepare. Hello. Xin lỗi mọi người, tôi có điện thoại. Mọi người, thông cảm tôi xíu nha. Tôi đã quay lại rồi đây. Nhưng mà mạng yếu thiệt á, khoai. Rồi nè, ta đang xài điện thoại nè. Gớt mạng luôn á, gọi là gớt mạng luôn á mọi người, chứ không phải là mạng yếu không nữa. I wonder when I'll be as tall as my big sister. Một 116 lần đâu rồi hả? Alo, nghe không? Dạ, con nghe tao nói không? Bác con nghe tao nói không? Alo. Ủa, nghe tiếng mà sao game tao không vô là sao quay? Tại sao mọi người? Trường truyền quá tải gì vậy? Rồi chết rồi, bị sập server. Sập server rồi. Chơi tao hả? Đó. Mạng vẫn ok nhưng mà tại sao? Ủa mọi người vô được không vậy? Sao tôi vô được mọi người? Quay. Bị sập server chứ không phải là mạng yếu đâu, sập server. Chán thiệt á. Chán thiệt á. Nè, mạng vậy nè. Cái lè vậy đó. Mình tập sách nó không? Hello mọi người, xin chào, I'm back. Khi nãy tôi có nghe điện thoại mọi người xong vô bị sập server, mọi người thông cảm tôi nha, xin lỗi mọi người. Cô bé Nahida nhập vô đây hay gì rồi? Đợi hình bà Nabia rồi nữa. Đây nè, bà Nahida nha. À, bà Nahida đâu, xin lỗi. Mấy cái này có tính hả? Hello mọi người muốn trải nghiệm cốt truyện cùng tôi không? Không sao, bạn là một chủ đề.
chọn vậy xem tình duyên Love prospect. không chuyện nhỏ. Tôi nghe thấy rồi, nghe thấy One rồi. who is fated to cross your path will appear on Harut. Nhiều quá. Harut, did you two spoil my Trời ơi, divination? nhiều quá. I've never read a fortune so absurd. Actually, but Có tình duyên không, lại kết hôn đây rồi. Lumine qua đây chắc là kết hôn với Cyno chứ không đâu. Đẩy thuyền mọi người, chắc là tôi sẽ đẩy thuyền thôi. Chưa thấy cái đất nước nào mà con Catherine nó đi tới đi lui vậy hết trơn á. Nói chung các tôi biết sao nha, tôi thiệt tự nhiên. Có chỗ này là con Catherine nó đi tới đi lui. Would you like to look at some pottery? We caught wind of your great craftsmanship, so we specifically came to take a... Oh, I recognize. Speaking of... I suppose you could... After that, I be... That's nice. Oh, no. Hello, còn ai đó không vậy? I'll have Hey. someone in... No problem. Chào, tên Gu còn đó không? Tên Gu. Thu thập tên. Hello. Tôi chưa vô coi bộ kỹ năng của Cyno đó, đứng ơi, tôi vô tôi coi thử cái đẹp tôi coi. Thì về thường tôi đọc tôi có phân tích kỹ, mọi người nó cũng chưa biết nghĩa nào. Nãy tôi coi bà Vi bà có nhắn tôi á. Bà Vi bà bảo tôi là Cyno thì không nên dùng ấy, chỉ nên dùng cái E khi mà quy thôi, còn E thường thì không nên dùng. Tôi nói gì đó. Là chắc là không có sát thương cái gì. So this that's right. I see. Nãy giờ quên đọc cốt truyện mọi người. Đỡ khó chịu khó không đọc cốt truyện tí mà hiểu. Không có gì hỏi gì ra, mọi người gì ra quan tâm đến cái cốt truyện này lắm. Tôi sẽ hỏi gì ra khi mà tôi không hiểu. Three familiar faces should be enough. What's the point of all the information we've collected? Nahida, you still haven't told... Sataria is already Tôi used to còn không avoiding tin her vào tâm problems. linh nữa. So we Tôi must không còn find tin a vào way tâm to linh break nữa. through Sao her vậy? usual sensibilities. Sao I vậy? remember that you Sao là tên mentioned Gu hồi nãy that the đi đâu quay vậy? paradise in Port Hồi nãy Ormuz đi đâu quay? are all making a fuss about the Hồi nãy đi đâu upcoming quay vậy? resurrection of the Scarlet King. Although it's all just a boatload of nonsense, Thôi the chắc tôi fate phải of her đưa homeland tai may nghe vô turn thôi, out chứ to mà be tôi không nghe tiếng thì Sataria's tôi khó soft chịu spot. mà. Tôi phải nghe tiếng của Nahida mọi người. Tôi đưa tai nghe vô chứ giờ tôi không có đưa You tai want nghe. to take advantage of the guilt Sataria feels about her homeland. Although she knows she should return home to help the Hello. people of the desert, all she's got... Hello mọi người. The Scarlet King is long gone. And Ủa sao không nghe Sataria tiếng is người ta? also too Tại smart to tắt fall tiếng. for any simple tricks. Rồi. If we simply engaged her, but... So, you mean you're going to possess... Yep. Possess them through the Akasha. Imply that they've already converted to the faith of the Scarlet. As long as everything goes smoothly, we'll get through to Sataria for sure. She'll never guess that we had... so that's how you're going... Exactly. Huh? Best of luck? But we don't know how to possess anyone. That's no problem at all. I'll just share all their senses with you once I've possessed them. As long as you're also wearing an Akasha terminal, the effect... that is pretty convenient. Although I've been observing humans for a while, I've never been Sao good rồi? at Tên imitating... Gu không tin về tâm linh nữa, tại sao vậy? You're Alo. not wrong. Ngứa thai quá anh ơi hả? Ủa? Gì vậy? Sao đây? Không phải là tối về hay sao? Không phải đã tối về hả? Em sắp học rồi hả? Tối đi quay chung nè, tối qua quay chung. Sao tối? Sao tối này mới ron nè? Sao tối mới ron hả? Tối về đúng rồi, đợi. Tại tên Gu hôm qua nói là đợi Huy đồ vô quay chung cho vui. Đợi Huy hôm nay tối nó mới về. Ủa đợi tới mấy giờ vậy? 12 đến 18 giờ chiều hôm sau. Tại vì tối về nè Ron chung với Huy để cho vui, tối qua quơ tôi, tối qua quơ của Ke Ron với Huy nha. Rồi có xui thì xui chung cho nó vui. Tí nữa em Ron hả? Ủa gì ạ? Ủa tí nữa Ron hả? Vậy sao? Không cần tôi đợi không?
tôi run luôn nha. Còn tôi đợi không nè, hay là tôi run luôn nha. Lụm bọ nản quá, đúng rồi, nản thiệt á. Hồi nãy tôi đi mở bản đồ á, giáp hết trơn luôn mà tôi thấy có một con, lụm được có 2 con đó nè. Hồi nãy tôi đi mở mọi người. Đâu rồi, để chứng minh mọi người. Tôi phải chứng minh là con bọ tôi lụm. Đâu rồi mọi người. Ở đây phải không? Nè mọi người. Nãy tôi đi giáp luôn á, tôi lụm được 10 cái này với 2 cái này luôn mọi người. Nha, có ít 10 mỗi ạt. Anh đợi em với hả? Ủa vậy có ron không? Ron nè, ron chung. Có ron thì vô ron chung nè, hay là tối? Trả lời anh. Tối ron thì anh đợi tới tối nha. Tối ron thì anh đợi tối anh ron luôn. Here she comes. Satori, is he? Let's quietly ask for how we'll sway her to our side. I'll leave that to you. Looks like they've already started talking. Let's find out. Ron đi cho xem với hả? Tối ron đợi Huy mọi người, đợi Huy á, nên cô đợi Huy. Chứ tôi cũng muốn ron lắm mà tôi cũng ngứa tay chứ mọi người. Tôi cũng ngứa tay lắm á. Để thôi tôi đi làm bọ sẵn, tôi làm bọ trước. Để tôi đi làm bọ trước rồi sau đó. That's right. You really can't force anything when it comes to love. And besides, everyone around me has a Chích very 10 một different cái đi anh, background một and cái thôi outlook. chi vậy? Không, tôi không ron vậy đâu, ron là tôi ron hết. Are you still Chỉ listening còn to tối me, mới ron. Nabia? Chứ tôi ngứa tay lắm. Of course I'm listening. No, You me. were talking about Me. troubles with your love life, right? I heard everything you said. Một cái thôi hả? Okay then. Rồi, để seemed tối ron luôn, nếu vậy thì để tối đợi em ron luôn. strange. Your cats seem pretty worked up. I always thought they were quiet, happy kitties. Oh, what are their names again? Ah, that's right. They are just little darlings, aren't they? So, which... I'd like to get another reading on my love prospects, but to be perfectly honest with you, a mess? well, I hear you. The gods are asking Sataria, why haven't you gone home? why haven't I gone home? Do the gods really know everything I've been thinking about? Sataria, why don't you just go home? It's a demand now Quá trời instead bạn of a Ahida rồi mọi question. người, đừng ron nha, em The học rồi, gods ok. seem to be Ok, truly tối em ron. upset. I'm sorry. I know I failed the gods. Please pass on my most sincere apologies and ask for their divine forgiveness. And if I may ask, Nabia, is there a specific god who's speaking to you right now? What an inconsiderate and naive question. The God who is speaking to me is, of course, the wisest and... The Scarlet King. Hồi nãy tôi Even run though thường á mọi news người, of the tôi vô tôi Scarlet nhận được King's mấy run resurrection thường á has mọi been người, mọi spreading người like biết ra con gì không? wildfire, it's all just a Mọi người biết ra con gì misinformation không? Đó là campaign ra from con the tiên view mọi academia. người. Insolence. Banner trước ron ra I'm một tiên view Scarlet mọi người, King's xong hết most banner ron là loyal một believer. tiên Oh, view no, nữa. no. As Thì a tôi nói có child, sai không? I will think Nãy tôi mới very đâu là tiên carefully view about cái his sạc luôn demand á. of me. I'm sorry. I must go now. Wait! Tôi phải đọc cốt truyện mọi người để tôi hiểu câu chuyện. Nghi ngờ rồi chứ gì. Oh, she just ran off in a hurry. Trời, nắp cái chỗ gì mà về khó thấy quá vậy? Nắp cái chỗ mà kín đáo như ghê chứ. Sataria didn't seem to suspect anything amiss. To have something she's been trying desperately to avoid show up out of nowhere and berate her, that must have shaken her to the core. Aw, Nahida, it seems like you understand human emotions really well after all. All I know are some abstract Harava-taught theories. In any case, anyway, enough of that. Let's hurry. He's out of games now, right on cue. Let's get ready to possess him right away. Right away.
quá dữ, mẹ đang đau quá dữ rồi. Mẹ đau quá mạnh mọi người. It's okay. I just got caught up in something. Oh, actually, didn't you ask me to help you look for work? What kind of work were you looking for again? Đau quá mạnh mọi người. Sức mạnh tâm linh là không thể đùa được á. Sức mạnh tinh thần chứ bạn, sức mạnh tinh thần không đùa đâu. Oh, right. Your old man's craft. How could I forget? Bà này nghi rồi cái gì, chọn cái gì cũng không đúng cái how's gì. he doing? Is he feeling any better? Huh? Wasn't he nursing a leg injury? He sprained his arm a while back. Actually, while we're talking about him, is he still living in Port Bà đang thử Ormos? chứ gì. Yeah, Dịch là biết he's liền. been retired there for a while. Đang If chờ you hỏi câu could sang find này the cũng time, luôn. Mấy đứa please này write him trời a ơi letter. dở He quá. has a quick temper and has always been a devout follower of the Dendro Archon. I don't want him to get into a fight with those Scarlet. Oh? So, who are you siding with in all of this? The Academia or the Scarlet King? I'm Scarlet. so jealous of you. You were born a child of the desert, yet you chose to betray the Scarlet King, and now you spend all your time with those crooks from the Academia. Akeem, you don't mean you've also become a believer of the Scarlet King? What's so strange about becoming a believer of the wise Scarlet King? In fact, aren't you the strange one? The one who still can't pick a side? Can't pick a side? Me? Whoa! Paimon had no idea you'd be so good at this. You really zeroed in on the issue and put it right in front of her. But once everything is over, I'll be sure to pay her a visit to her mind and explain everything. Đi theo Centaria. Come on! Sataria's already started talking with Shishan! So, Shishan, have you noticed anything weird in the city lately? Like, as if someone was... Oh, right. I celebrated the Sub-Zerus festival. Wait, Are you still failing to realize that the Academia's Shishan, don't tell me that you've converted... What an absurd question. You make it sound like I should be. In reality, shouldn't you be the one who is ashamed? You, who works side by side with the Academia, and treated people as nothing more than experimental subjects? Please, please stop! Even now, Sataria's still trying to run from her She can no longer justify everything to herself. Hey, she's trying to talk to the guard! This is the most important part of all. Quick, get... Mercenary, you're a member of the Corps of 30, correct? Please help me pass a message to the Matcha right away. The situation in the city is getting out of control. Please, try to remain calm, miss. Tell me what's happening in... Heretics are infiltrating the city, and they've already converted many residents to their... Heretics? The Scarlet King! Many people I know have suddenly started believing in him, but he's long dead. It's impossible. Miss Sataria, nothing is impossible. You know my name? The Scarlet King is immortal, and all who defy him will one day pay the price. You must face the truth, Sataria. You tread a treacherous path, and the longer you ignore it, the tighter the Academia's grasp on you will become, and the deeper you will be ensnared. Child of the Scarlet King, never forget that the desert that belongs to you lies elsewhere. What's so strange about becoming a believer of the wise Scarlet King? In fact, aren't you the strange one? The one who still can't pick a side? What an absurd question. You make it sound like I should be ashamed for becoming a believer of the Scarlet King. Sataria, why haven't you gone home?
seems that no matter where I run, I only keep finding more belief. I've also been running from my guilt this whole time. Guilt over my part in the sage's plans, and from ignoring the letters from the children of my homeland. But no matter how much I may try to ignore or get rid of it, my guilt always comes back. You won't necessarily lose your research opportunities by facing the truth. That's not important. The important thing is to pass judgment on the academia, and if you could provide some assistance in this matter, perhaps it could serve as a form... I've actually never believed in the gods, but I've always believed in serendipity. Yura, please tell me, what can I do for... How much do you know about the sage's current... I was just one of the designers for the masked dream harvest scheme, which is what happened around the Sub-Zero's festival. But I know very little about the full scope of the overall project. I'd assume that only staff with the highest clearance would have access to those confidential documents. I've just been working to meet the Grand Sage's specified requirements. However, there's something that's been really bothering me. I heard that a scholar who was previously expelled has returned to the city, and even To fight against the academia, we will need to figure out the nature and the purpose of their work. Is there a way for us to get access to the confidential documents you mentioned? It should be possible if we're willing to take some risks. After all, I'm an assistant to the Grand Sage, and I've been working on many tasks outside of the project. One thing, though, I won't be able to transfer the documents to you through the Akasha once I get my hands on them. The sages have always closely monitored all activities within the Akasha. Let me see... The academia entrance. Wouldn't that be... Don't worry about that. I'm only suggesting this location because it'll draw more scrutiny for me to leave the academia. All right, I trust. So, if I were to That'll depend on the judgment of the Dendro Archon. The Dendro Archon. That's right. Her people are the ones we have endangered. As the god of wisdom, she's also the one responsible for judging and guiding the scholars. Maybe it's time for me to find a god to believe in. Just as Nahida predicted, we've managed to put the Traveler's execution was ingenious. Well, now that we've made plans to meet again tomorrow evening, all we can do is pray for Sataria's mission to go off without a hitch. Pray? But if we're going to pray to the gods, aren't we just praying? No. Vậy là 3.2 còn khu trên đây nữa nè mọi người. Khu dưới đây thì chắc hết rồi xong. Những cái Phật này chắc sẽ mở nữa. Bây giờ fan ta sao ta dòm nó đi kiếm mấy con bò đó ra. Chán thì con một người thiệt á. Thôi để làm nhiệm vụ đi chứ mà giờ đi ấy bò thì cũng hơi lâu. 19 đến 24 thì hôm sau hả? Trời, tôi không tin được là tôi giết cái sai chính tả mọi người. Trời, không tin nổi luôn á. That's right. I suppose I'm the other Catherine in your... Shh! We're on a secret mission tonight, so we need to protect Catherine. Yep,
Paimon's right. We cannot fully rule out the chance that the meetup. If something were to happen, my existence may be the only trump card we'll be able to play. After all, the academia should still be unable to confirm the existence of my conscious. Yep. Exactly. Just what Paimon was thinking. Anyway, enough about that. Off? What do you feel is up? It's the middle of the night. No, I think she's. If you look around, there seems to be fewer people on the streets. I'm not sure. Huh. Maybe it's just a coincidence. Maybe Sitar. I also can't quite figure out why things feel a little off. But, well, regardless, as there really aren't many people out right now. Let's hope it'll be this quiet in front of the academia, and that Sataria managed to distract all the guards. go, Barbara, go! Let's dance. Tranh thủ chụp mấy bức hình làm thumbnail mọi người. What are all these people doing here at this hour of the night? Ah, the triumphant hero returns at last. And to a rather spectacular welcome, even if I do say so myself. You're the outcast, expelled from the academia. Indeed I am. Although these days they tend to call me the Doctor. If you're Lại là looking cái for đấu your tặc. researcher friend, she has Quái already là been cái taken đấu into tặc. confinement. With some basic caution, she could have discovered the listening device on her person. Clearly, she lacks the degree of rigor expected of a true scholar. The people of Samir City. What have you done to them? I simply made some minor adjustments to their Akasha terminals. Now they can deposit information directly into the subconscious. As you can see, all these lovely people now believe this traveler is a hero who has just saved the world. My experiment is a success. And now it seems they can no longer hold back their sheer adoration. No, what should we do? These are all just regular people. Leave now. You need to get out of here. But that guy's a Fatui Harbinger. We can't just leave you here. Nor can I abandon the people of Sumeru. Rồi. Đó, tôi lấy thảo thần. Tôi phải lấy thảo thần rồi mọi người ơi. Don't worry. We'll meet again outside of the city. I see. You appear to have overridden their mental faculties with your own consciousness. To possess such a powerful mind, you must be the god of wisdom. Tôi phải lấy thảo thần rồi mọi người ơi, sao giờ? Tôi phải lấy thảo thần thôi. This should be... is the Hida going to be okay? We only made it out because of her. Paimon
wasn't counting on running into a new Tại sao lại harbinger bỏ here. Nahida lại Let một mình? alone such a... Đây không phải là phong cách thân thiện của nhà lữ hành tí nào cả. Remember, Tainari told us about him. Sataria did say that, and that even the sages are wary of him. Yep. So, yeah. Now that the doctor's in the picture, we're no longer just dealing with the academia, but what are the Fatui after this time? Yeah, things would be... Nahida said we'll meet again outside of the city, but we can't... you mean... Oh, right! Wasn't he invited by the sages to work on some... Even though he turned it down at the time, there's no time to lose. Let's go to... Hold it right there. A blonde-haired traveler and a floating fairy. We've got you, all right. Take a look Không biết around. là ai rơi vô ổ mai phục của ai á. Are you mercenaries from the Corps of 30? Đáng lý cái ông này phải dịch ra trời bọn họ dám hăm dọa tụi mình ư. Corps of 30? We're nothing like those government. We are an elite brigade that commands the highest commission rate in all of Sumeru. We're here on the orders. The outcast? But why wouldn't the doctor just send the Fatui after us? Still wasting time on... Để coi ai không sợ chết thì biết liền. You're up, traveler. Mời vô. Mời tao. Đây là hăm dọa nữa. Incoming. Propagate. Speed of light. Hey! New punch. One with nature. Cut to the chase. It isn't over yet. Here comes reinforcements. Tôi đặt mai phục rồi. Ai mai phục ai á. That was pretty rough. Is that what elite mercenary? Yeah. Looks like we'll have to keep our... But this doctor guy seems like a pretty tough... going up against smart people... Hello, tụi bay có thấy Tannery đâu không? Thấy Tannery đâu không? Không có trả lời mọi người, chắc nó bị mấy đứa kia mua chuột vậy đó. Hỏi không trả lời. Oh, it's the traveler in Paimon. Kale! It's nice to... To be honest, I'm not doing too well. As a result, Master Tainari is taking me off the patrol schedule. Oh, Kale! Speaking of Tainari, did he go off on patrol? We're here to talk to him. Oh, Master Tainari? You just left the Avidia Forest a little while ago. He left? But isn't Tainari... I thought it was weird too. Master Tainari always prioritizes his work as a forest walker. No, I only found out that he left through a message he left. To leave in such a... Master Tainari originally studied in the Amorta Darshan of the Academia. And part of Stiai is something like the Amorta's research base. I know that before he became a forest watcher, Master Tainari once spent a research base, huh? Gotta wonder what... Oh, we don't have a lot of time, so let's go look for him at Party Stiai. Don't worry, I'm fine. Got it. Will do.
right! Gặp bà Nahida này nữa. Thank goodness you're okay. We were so worried about you. Hey, this was supposed to be a touching reunion, but you're... Actually, it's very smart of the traveler to be wary of me right now. After all, the doctor has shown that his Plus, it's not like you could have known what happened after we split up and I was facing the doctor by myself. Even a pool of stagnant water after a torrential storm can occasionally pass as a patch of sky. Paimon feels like only the real Nahida could come up with such an obscure analogy. Huh? But I wasn't trying to win your trust or anything. All I wanted was to clarify my point. Well, we understand that point now. Please, Nahida, tell us more about what... When you left, I was still in the middle of restoring everyone's minds. Thankfully, when the doctor mentioned depositing instead, he did something closer to creating hallucinations. That was... Luckily, I managed to finish my restorations and mind jump away from him just as he was... What a relief. The doctor sure pulled out some hidden... I gave away my true identity when I restored everyone's minds, which means we've lost another one of also. The doctor is already an expert at modifying Akasha terminals. Maybe it's only a matter of time until he captures my consciousness inside the Akasha. Would that mean you'd no longer be able to jump between minds? Then how do we stop him? It feels like he's toying with us. What a nasty plus! The doctor's combat ability alone is apparently enough to make him worthy of being... We shouldn't give up hope just yet. Let's try to find another way to attack this problem. Actually, Nahida, how did you know we were trying to get to Yes, I have. I can see the traveler's elemental energy, so I deduced your destination by looking at the direction you were moving in. You didn't come here for sightseeing, right? We're looking for a scholar we know. His name is Tainari, and the sages once tried to reach out to him. Why don't you come inside with us and see what we can find? Okay, let's just hope we won't get him into trouble. Traveler? It is you! Ah! The voice! It's Hypatia! What a pleasant surprise! It's so nice to see the two of you again. Who's this? She's a scholar we met in the Avidia Forest. When we last saw each other, she was still training in the... what's it called? Satyavada life? Oh, I see. That's right, we're old friends. You've come at just the right time. Hypatia, you're way too excited about this. Actually, for you... Wait, no. Did you already finish your training and reach Pariporna life? What do you think? My consciousness has already managed to make contact with the divine. You did it? Congratulations! It's so exhilarating to share this sublime when my consciousness made contact with the gods. What a supreme and unparalleled experience that was. That sounds incredible! Oh, all right. Remember? I promised to help you understand what you saw from Irminsul once I gained deeper insights. My current self has not only gained true insight, but I can even help you establish a direct connection to the consciousness of the divine. You can do that? I've never heard of anything like that, but if you want to give it a try, I'll do my best. Hold on. I brought some spirit borneal with me. This is still a crucial part of the ceremony. We're using that incense again? All right now. Hold my hand. I'll help you establish a pathway to connect your Okay.
Ready? Cái này có bộ phê. It took 3 betrayals for me to finally understand. Ai The biết world Cyno is mà. just an elaborate tapestry of lies. My fury will never be quelled. Cyno mà. The first to betray me was a god, À, my creator, đây là tiếng. my mother. Valuing strength above all, she saw no worth in me and I was discarded. The second was a human. My family. My friend. Consumed by fear, he saw me as an abomination. Ủa, anh Karamoche là bạn của ấy đó hả? Bạn của The Kazuma third đó was hả? one exactly like me. A hope for the future. A fledgling barely out of the nest. Powerless before his mortality, he broke his promise to me. Humans, they can't be trusted. And the gods fill me with pure loathing. So I said good riddance. I denounce the world and laugh in its face. My chest will never again be defiled by worldly filth. I will scrub away every last trace of human emotion. Then it will be empty, a blank slate, and ready to receive a supreme gnosis, brimming with pure divinity. Wow, mình chuyển cảnh tới đây vậy hả? There is no need to fear. The pain will be brief. Your era is coming to an end. Sao mà dẫn ý thức tới đây vậy? What was that? Did we actually just see the Balladier's memories? Everything matches what we know about him. But how is he connected to the divine consciousness that Hypatia was talking about? You saw it, right? You felt it, right? Such a majestic god! Such a noble will! Such sublime emotion! Alas, shame. If only that which beats within my chest wasn't a filthy mortal heart. Do you understand now? I'm afraid this is no Peripurna life, but rather... You! Why are you so mean to me? Why is everyone hiding from me? I found divine wisdom. Shouldn't I receive praise and honor? Haven't I? Hypatia? That's how I always thought everything... Wait. Have I... already Đúng rồi đó, lost my chính xác rồi đó. mind? Chính xác rồi đó. Tự hỏi bản thân vậy là đúng rồi đó. Wait, something isn't right. Chuyển ý thức hả? Chắc là sẽ chuyển ý thức. À, ra là chị đang bị nhốt, chị tỉnh dậy. Trời đất ơi.
something feels different. You're back! Oh, the Traveler's back? Nahida was controlling your body for a while. It seemed like she jumped over to you as an emergency measure right before the Catherine pup. After that, Tainari heard the commotion and came over. He helped us defeat the mercenaries and then he ran with us all the way. What? You swapped places? Wait, then where is Nahida's consciousness? I never imagined that an individual's consciousness could be transferred around like this. Also, while we were running, the consciousness in your body told me to pass on a message. The doctor has found a way to trap my consciousness. But even in a moonless night, a shower of starlight can still drown out illusions and lies. Oh no! Hello, Nahida's please trapped send in me the con 80 ron sanctuary trợ of thảo thần hả? Surasthana for 80 goodness ron trợ time. thảo thần hả? Was that message all she left for us? Quá tốt. It's pretty vague. Vậy là quá ngon rồi. Oh, that makes sense. Even in a moonless night, a shower... Paimon knows the moon illusions and lies are from that alchemical... Didn't Nahida use a starlight analogy before? It had something to do with Sataria. Oh, that makes a lot of sense. Huh. Do you think that... But she isn't with us anymore. Paimon, you said Sanctuary of Surasthana. Does this mean that this Nahida you're talking about, the consciousness who was occupying the Traveler's body, is the Dendro Archon? Your guess is correct, but... That's all right. A scholar's curiosity doesn't need to be appeased right away. As for the I've spent some time with you, and it looks like the Dendro Archon's also on your sides. Thank you, Tainari. Oh, actually, we came here to ask you a question. What do you know about the project that the sages have been working... Ah, that. Tên Vu While I hả? was indeed invited to join that project, Dạ, 80 ron trợ the thảo thần. sages were always secretive. All I know is that that project Tôi has không biết sao something to nữa. do with Không the biết có restoration chừa of đủ tới thảo Irminsul. thần không nữa. Không biết chừa đủ tới thảo thần không nữa. Tới thảo Did you thần biết see đủ something nữa hay when là you đủ were mà in lệch Nahida's đây nè. body? Ngầu quá gầu. What? Tôi muốn lấy thảo thần kê. Do you have any evidence? À, ra là hồi nãy hoán đổi ý thức. So that's what happened. That explains why Hypatia's symptoms were different from those of the other scholars who went mad. Tainari, did you leave the Avidia forest because of Hypatia? I did. I noticed Hypatia's mental anomalies, but since her symptoms were rather atypical, I secretly took her to Pardes Dii and began searching for a way to return her to her normal self. If I didn't take action, Hypatia, now that you mention it, I knew the Academia has never thought particularly highly of Lesser Lord Kusanali, but I still didn't expect them to do something as arrogant. The Doctor and the Balladeer. We have 2 Fatui Harbingers in Sumeru. Sounds like we're in for a bad time. From your description, I don't think they've completed their project. There may still be room for us to intervene. But then, what is the connection between creating a new... Yeah, it feels like we're still nowhere close to figuring out the sage's goals. Right, we've pretty much gone over Cái sa mạc everything cho we gặp ai? need to... I'll stay Cyno here chứ for ai now. vợ. If you're This time I planning to check go up into the Cyno. desert, start by heading for... Come find me here if there's anything else I can do to help. Thanks, Tainari. Hopefully Hypatia... Thế nào Phục sẽ đi tìm Cyno. Tôi đang có suy nghĩ là sẽ đi tìm Cyno. Con pet này đẹp thiệt á, con pet này rất là đẹp luôn á. Con pet xinh xẻo này đẹp lắm mọi người. Nó không ồn ào nữa. Mấy con pet kia ồn ào muốn chết. Con pet tím của tôi có là cái đợt sự kiện đó mọi người, trời ơi nó ồn ào khủng khiếp. We finally made it to Caravan Rebat. It's so just past this wall is the desert. Oh, wow. Paimon remembers hearing people call this the Wall of Samiel. It's made to block sandstorms from the outside. Oh, if it's... Enough gawking. Come on, follow me. Huh?
Over here. Oh, Haven went that way. Let's hurry up Không and ngờ follow lại gặp him. anh chàng này ở Wonder đây. what he's up to. Để có anh chạy nhanh hơn. What the? Where did she go? How did we lose him? More Aramite mercenaries? Were they... You were too careless. You should have noticed those hopeless amateurs trailing you a long time ago. There's no need to thank me. I've never cared to keep track of personal favor. All I did was correct a mistake I happened to come across. It's a habit. You really gave Paimon a scare, Alhaitham. We never thought we'd run it. Last time we met at Port Ormos, didn't you say you were going back to the Academia? Oh, so you've already landed yourselves on the Academia's hit list. However, had I wished to turn you over to the Academia, don't you think you'd already be the Eremites' honored guests by now? Oh, right. You do have... I have no interest in running errands for that project. As a scholar, I've always belonged to the camp that promotes researcher autonomy. And these days, you're more fascinating than... not quite. To tell you the truth, I'm still investigating the Divine Knowledge Capsule. Everyone says the capsule originated in the desert and was eventually moved to Port Ormos. If I am to get to the bottom of this, which brings me back, the leader of Ain al-Ahmar used the Divine Knowledge Capsule right in front of you. And upon seeing him, your expression became perplexed, and you were lost in thought for... To have that kind of reaction, I think you must have realized something. Are you interested at all in sharing what you've been hiding? Alhaitham, you really have a... So that's your answer. Well, but that does prove you do have some undisclosed No matter. Rather than simply learning the answers from you. That's right! We have the same plan as you! Then I'd suggest starting with Aru Village. It's the largest settlement in the desert, so it'll probably have more... It's always better to travel with someone you know. What? Before us lies Aru... Whoa. Wow. Cyno. Unless my memory fails me, we have barely spoken 2 words to each other before now at the Academia. Would you care to enlighten me as to when and how I invited the General Mahamatra's wrath? Oh, Hatham. Do not think you can escape my judgment, just because you managed to escape my attack. Judgment? So that's how you'd characterize your actions here, is it? Or would elimination perhaps be a more accurate description? Had I used my full strength, not even this traveler would have been able to stop me. Though styled like an assassination, I sought only to ensure that my target would be unable to flee or resist. Standard practice for the Matra, as well you know. Seemed to me more like your own personal touch. Who is that, Alhaitham? Did you call him General Mahamatra? Yes.
General Mahamatra Cyno, head of all the Matra at the Academia. He's a formidable hunter, and the ultimate nightmare for any who have committed academic crimes. You seem to have placed a lot of trust in Al-Haytham, to the point of blocking an attack for him. If I were you, I'd never choose to side with him. I wouldn't believe a single word that comes out of his mouth. I have been pursuing this scribe for a long time. I urge you, stand back and do not seek to Has Al-Haytham done something wrong? Paimon doesn't think he's as bad as you've made him out to be. I won't waste my breath explaining things. Take it out. The divine knowledge capsule you're hiding on your person. Very perceptive of you. Nothing escapes. Wait, the divine knowledge capsule? Didn't it fall into the Matra's hands in Port Ormos? No wonder you speak with such confidence, Cyno. But I must admit, I'm very curious. What and why, as General Mahamatra of the Academia, are you— As far as I'm aware, the other Matra have been speculating about your disappearance. Have you been given a mission that— If I was the real target of your mission, what was stopping you from simply using your authority and resources? I should have known you'd be difficult to deal with. You two? Ugh! What should we do, Traveler? Paimon Well, look at you two, acting all tough and self-righteous over there. Wait, Dia? Great! Finally, someone that we can trust! You gotta help us out here, otherwise these two are— Yeah, sure looks that way. Two giants from the Academia duking it out once and for all. Not something you get to see every day, that's for sure. Listen, I know you academic types love to fill up your big brains with self-righteous morality and lord your empty rules and virtues over each other. But how dare you bring your petty disputes into the safe haven of Aru Village? It seems like someone's gonna have to beat some sense into your thick skulls until you finally learn to respect these grounds. Hey, did either of you hear a word I just said? Whoa, what's going on? The wind's so strong! Another sandstorm? What's up with these recently? Hey! All of you, over here, quickly! We have to take cover! Someone's calling for us! Oh, this wind is too strong! Let's get over Không there! hổ danh là Paimon mà. That sounded like Candace. Come on, Candace. you two. Jeez, are all of you Academia folks such hard work? Move it! All right, stop yelling. Cyno ngầu dữ ta. Well, hey, wanna play sardines with three people who wanna tear each other limb from limb? Sure, why not? Sounds fun. The air is so thick and heavy. Paimon can hardly keep floating anymore. My sincere apologies, everyone. This is the home of our village chief. I will have to ask you to make do with this small room until the sandstorm dies down. Please, let me introduce myself. I am Candace, protector of Aru Village. Our savior has come at last! Nice to meet you, Candace. The name's Paimon. There's no need to thank me. It's only right to help each other when the weather gets rough. Wow, she's so gentle and caring, like a nice older sister. Unlike those guys over there. All right, now that we're all better acquainted, we should return to the topic at hand. As a guardian charged with the responsibility to protect my fellow villagers from harm, I was observing your conflict from— And now that you have set foot within our village itself, it is all the more my responsibility to make absolutely sure that you pose no threat whatsoever to us. So please, have an honest and sincere conversation with one another, and put your hostile feelings to rest.
If anyone dares to start anything again while they are under this roof, I will not hesitate to send them out for some quality time with the creatures of the sandstorm. Oh, And that goes for you too, Miss Dia. Do I make myself clear? All right, we got it, Candace. That's what I like to hear. So, I was supposed to be a mediator, but I might have gotten a little too involved just now. Anyway, one of those two should probably start. wait, that was you. I have nothing to hide. So there's no shame in while Al-Haytham wasn't wrong about the other Matra not knowing my whereabouts. It's not because I've been assigned rather, I've chosen to exile myself. Huh? A little while ago, I discovered that there was data missing in the Academia's project planning and development files. As General Mahamatra, I had the responsibility and authority to request an audit. I tried to investigate the issue myself before submitting a formal audit request. But I began to realize that they were cautious of me from the very beginning. Unsurprisingly, the Grand Sage rejected my audit request as soon as the submission reached his desk. He even said to me, "The power of the General Mahamatra is granted by the sages. You have no right to judge us." So they really are up to no good. I realized then that to the Grand Sage, the Matra are nothing more than tools for the sages to assert and maintain their control over knowledge. The vows that we took, the principles that we strive to uphold, they are meaningless to the Academia of today. I believed it would be wise to flee the Academia before the sages had a chance to take action. I will never give up on this investigation. There's no need for someone else to give me power. Cyno seems to have the same quest now that he's no longer the General Mahamat. Well, Cyno, if that's your story, then why did you see... When I was investigating the matter in the Academia, I overheard a conversation. The sages asked you to investigate a blonde-haired traveler. Do you dispute this, Al-Haytham? Long hair traveler. What? Why mà long hair? Like many parts of the Anh project, nó mới long hair. this assignment was undocumented. Now throw in your suspicious behavior with the Divine Knowledge Capsule, and I think we... Yes, I was indeed tasked with After all, the promised reward was so great that hardly any scholar could have refused. The sage told me. The most entitled... Unfortunately, those academics don't know me at all. Their words contained one key piece of information, from my perspective. So, I began my own investigation following. Had I been less guarded, I probably would have ended up like that Ain al-Ahmar mercenary, incapable of remaining sane for long enough to hold a conversation. You mean that the sages originally planned to dispose of you? I'd already given up on the assignment by then. So it came as quite a surprise when I encountered my erstwhile... Criminals do love to talk about coincidences. Even though I ran into the Traveler by chance, I had no You were the ones who decided to follow me and strike up a conversation after I left that tavern. That's true. Al-Haytham helped us out at Caravan Rebat as well. Maybe he's telling the truth. I'm willing to apologize, if that's worth anything to you. I took the Divine Knowledge Capsule behind your back because I judged its existence to be a significant risk. I felt that it would be best for no one to interact with it before it had been properly studied. After all, curiosity often proves... You should be well aware, Scribe Al-Haytham, that curiosity... Answer me this. Did the sages share any information about their project with you? Have I not made myself clear? You and I are both distrusted by the Academia. Do you really think they would tell me anything? Fine. Although you haven't completely proven your innocence, I won't regard you as an enemy, for now. As you wish. Good. I'm glad to see you. And now you, Dia. I believe it's your turn. Oh, sorry. Whatever the boys were talking about must have been so boring that I spaced out. My situation is pretty straightforward. My employer, Dunyarzad of the Homayani family, is friends with the Traveler and is currently recovering from her illness at home.
I had nothing going on, so I decided to return to Aru Village for a visit. I was actually looking forward to a pretty exciting time getting back together with everyone here. But then I saw these two random guys in the middle of a pointless argument. It ticked me off, and things went downhill from there. Is that all? Well, I will admit that definitely sounds like your style. In that case, welcome back, dear. That's more like it. I missed you all so much. Whoa! What was that sound? No need to worry. Now that you're no longer at each other's throats, please make yourselves at home. Creatures? Fighting in a sandstorm is not for the faint-hearted. Anyone without extensive training in these conditions is at a disadvantage. Yeah, just leave them to Candace. Don't worry, she's as tough as they come. The wind's died down. That means the sandstorm's over, right? Candace still isn't back yet, though. Is she alright? Maybe we should go out and check on her. When you put it that way, even I'm starting to feel a little worried. All right, let's go. We've been here long enough, and the boys are as chatty as the floor. I'm fine. Tính là ra giết nó số giết. Candace, you're still fighting? Yes. They just keep coming in waves. Here comes another wave! Leave this round to us. I got interrupted. I'll be sure to put on a good show. Let's go! Scatter! Don't blink! Into the wind. Speed of light! Yeah! Here comes another wave! When are they ever gonna let up? The creature stopped appearing. What we fought just now was probably the aftermath of the sandstorm. So we should be safe for the time being. Well fought, everyone. No injuries, I hope. Huh? Who are you? Ah, my apologies. I haven't had a chance to greet you yet. I had my hands full taking care of the village's elderly and children. I am the chief of Aru Village. Everyone usually calls me Uncle Anpu. Sir, I am also originally from the desert, but I have not been back. I can't say they've always been common, but besides sandstorms, we also occasionally get earthquakes. According to an investigator who stayed in the village a while ago, these unusual natural phenomena are related to the withering of Irminsul. Another effect. So, Irminsul's withering causes withering zones in the forest, and sandstorms and earthquakes? Everything in the natural world is inextricably connected to Irminsul. Everyone in Aru Village needs to take good care of themselves.
Speaking of which, why haven't I seen a single village keeper since I got here? Village keeper? Who are they? Village guards like Candace? Does your curiosity know no bounds? Village Keeper is how Aru Village refers to mad scholars exiled here by the Academia. Most of them are scholars who lost their sanity after a period of the Academia believes that their crazed mutter— Alas, that's exactly what we've been trying to investigate. One by one, the village keepers have been but no one in the village has ever seen them leave. If you're planning to I've had encounters with those people in the past. The Matra are the ones responsible for their exile. Now that you're no longer with them, are you trying to alleviate your guilt and atone for your past sins? Mock me if you will, but if you are guilty, I will eliminate you. Oh, you're the former General Ma— Is it because you're reminded of Hypatia? Oh, these poor skull. But, is it really a good— I'll be grateful for the assistance. No doubt. Let's start by finding a spot to share what we— Oh, protect us. Go, Barbara, go! Although I've sent myself into exile, I'm still doing essentially— Do you still have any questions for me? One of my former subordinates told me that this title has its origins in a strange incident. The Academia has long exiled mad scholars to Aru Village. A mysterious phenomenon. When mad scholars first arrive, they are as incoherent and deranged. Initially, the people of Aru Village was struck by the strongest earthquake in living memory. Seeing buildings on the verge of collapse all around him, the then chief of the village was preparing to take everyone to safety. Suddenly, he noticed a mad scholar crouching in a corner, caressing the ground with his hands. A soft, green light radiated from him, like a divine glow against the backdrop of night. Despite the powerful tremors that ripped through the ground that night, all the houses remained upright. After that, the people of Aru Village treated the mad scholars with greater kindness and began to refer to them as the village keepers. A soft green light? A mad scholar protecting our— Paimon thinks so too. Actually, Cyno, do you know if any of the mad scholars continued to wear their Akasha terminals at Aru Village? In theory, they would continue wearing them so the Academia could still monitor their activities. With that said, the main Akasha system would no longer have any interaction with them. Oh, no wonder! Everything makes sense then! If you are able to draw a conclusion from this one story alone, so, what do you make of— Really? Lesser Lord Kusanali. What? You don't believe us? Lesser Lord Kusanali was definitely using the Akasha to give her power to the mad scholars! No, it's not so much that I don't believe you. Lesser Lord Kusanali, the current Dendro Archon. The Academia has always placed far greater importance on the late Greater Lord Rukkhadevata. They've more or less ignored Lesser Lord Kusanali, and I've never had any reason to doubt their views. In addition, I've never heard any stories about Lesser Lord Kusanali and her deeds. To me, she might as well have been a god that never existed. No way! Nahida definitely exists! She's I've spent many years interrogating criminals, so I can easily tell when someone is lying. Good! Then you should know that we're That look in your eyes. How can this be? To think, our Archon has been amongst us this entire time. Alright, now it's our turn to put our skills to good, but
but easier said than done. Especially since we don't have any leads. Excuse me, are you here to help me find my Huh? By the sounds of it, a resident of this village. My name is Isak. You'll help me find... Is your grandpa a mad scholar? Hey, don't say that. Grandpa is just Grandpa. The person you're referring to is not a local, yet you are. Why do you call him Grandpa? Grandpa is just Grandpa. He's my family. I heard everything you said to the village chief. Please, you gotta take me with you. I want to find my grandpa. Ah, so you're the one who was eavesdropping. I was Whoa. Hatham wasn't kidding about Matra having sharp senses. Sorry, I was only listening. All right. But first, let's confirm the facts with Candace. Keep going. Cyno is super vigilant. Ah, you're back already. We just wanted to confirm something with you. Do you know... I had a feeling he'd go looking for you. Huh? You knew this would happen? Yes. Although he tried his best to stay hidden, I still noticed him eavesdropping outside the window. He really wants to get his grandfather back. Isak's parents were both Aramite mercenaries who rarely returned to the village after finding employment in this. Unfortunately, it was only a few years before his grandpa passed away. Isak was still very... Later, an elderly mad scholar arrived at the village. Isak thought the scholar... However, the scholar was unkempt in appearance and incoherent in speech. Although Isak referred one summer night, the oft mumbling and bumbling grandpa suddenly calmed down and seemed to become more lucid. So grandpa walked up to Isak and patted him on the head. He even took Isak to the entrance of the village, where he patient. The next morning, Isak woke up and wanted to go find his grandpa again. It's said that those who saw the scholar claimed he no longer appeared to be crazy, but Isak was thrilled that his grandpa was able to find peace and would follow him all the time, asking him things like, All this somehow just makes Paimon feel... Perhaps. Nearly everyone who lives in the desert has some form of hardship or regret. It's also my reason for fighting. I must continue to protect this land. Maybe the people have always had a Huh? What did you say, son? No, nothing. Perhaps you are more compassionate than I... Hey, Isak! Oh, it's you guys! We've cleared everything. Really? Wow! Yeah! All right.
Following orders. Let's dance. Oh. Speed of light. Time to go. Take that. Hey. Hello, hello crowd. Hai. Dạ Phan từ từ. Sumiru vui không? Xin coi map Sumiru được không? Được chứ nè. Sumiru nè đây, map Sumiru đây. Khá ổn luôn á. Bầu trời là ngàn sao luôn á, thiệt, ngàn sao. Đẹp ha. Time to go. Don't blink. Huh? Spring forth. Speed of light. Hey. Nowhere to hide. Clouds high. The birds come. Incoming. Đẹp như cưng đấy. Cut to the chase. Don't blink. Cấp Sumiru xinh thiệt á. Wind strike. Map Sumiru rất là xinh luôn á. Speed of light. Nowhere to hide. Propagate. Germinate. Incoming. Hey. Map Sumiru xinh thiệt mọi người, xinh thiệt là xinh luôn á. Này là gì ta? Mà tôi mấy cái này để dành nhiều á. Đánh thử á. Đánh thử coi như thế nào. Vô trong đây rất lú luôn á mọi người, thiệt á. Tôi nghĩ tôi mà vô trong đây xong chắc tôi lú luôn, thiệt á, nhìn nè. Không biết cái gì luôn á. Hình như chưa có đủ quyền năng hả? À, chắc là phải làm xong nhiệm vụ ma thần mới cho vô mọi người. Speed of light. One with nature. Incoming. À, ra là cái này cũng có thể thu
dậm cái cây cho nó rớt xuống. Nhìn bếp cute không? Nhìn bếp quá dễ thương luôn á. Cái này lại bằng đây, đặt vô. Cute sao bằng cưng. Thôi mà đừng có khen. Speed of light. Scatter. Wind strike. Time to go. Time to go. Time to go. Đi kiếm mấy con bò rồi, mấy con bò nâng cấp Cyno không căng thẳng mọi người. Thiệt căng thẳng thiệt á. Time to go. Sao đây? Nè, chắc phải làm nhiệm vụ rồi sau đó mới đi vô được á. Giờ chắc chưa vô được. Time to go. Who says there aren't benefits to a life of wandering? Cái di tích trong suốt hả? Mình để làm gì ta? The wind knows me. Time to go. Time to go. Time to go. Giờ đi kiếm mấy con bò. Kiếm mấy con bò cho Cyno một người trên map có chứ vợ. Sao bây giờ đi kiếm hơi xỉu luôn á. Có gì dắt mình đi mò đi nè. Trên map có chưa ta? Tôi đi để tôi coi trên map thử. Mình chưa qua sa mạc hả? Ok không thành vấn đề. Để coi cái con bò đó có trên map này chưa mọi người. Tôi kiếm mà mọi người. Chắc hơi dám khóc luôn á thiệt á. À rồi. Map thì có rồi mà không biết bò có chưa nha.
Trời nhiều quá vậy, sao tôi đi hoài mà khoan từ từ để đi kiếm. Ngay chỗ đường lên này có một con, chỗ đường lên này có một con. Thì kiếm mấy con này trầm cảm thì có chứ chơi mọi người. Nó bảo như chỗ này hả? Đấy, một con. Ở đâu ta? Ở đâu nữa? Ở đâu nữa? Ở đây cái chỗ này hai con. Đây chỗ này hai con hả? Hơi đi xin mọi người, hơi chứ tôi phải đi xin. Hơi chứ tôi phải đi xin bọ thêm đó. Tôi là quơ khác tôi xin bọ thêm. Con này ở đâu? With sword from shadow. Regret. Con bỏ đâu ta? Hai con bỏ đâu? Where are you now? Nằm ở đây hả? Đúng là ở đây mà nè. Đi tụi anh đi. Ở đây có hai con bò. Em nó chỉ những bọ nằm đây mới đúng chứ. Bọ này đi nó nằm ngoài, mọi người nó có leo lên cây á. Nhưng mà chắc trời chập cảm thì với mọi người thiệt á. Got lucky that time. Don't blink. Scatter. À, vậy chắc là nằm bên dưới. Từ từ xem nha. Không có ở trên thì chắc là nằm bên dưới rồi. No, no way. One with nature. So many regrets. Come on, we can do it.
Hai con rồi, ok. Thắp chốt rồi, ok. Hai con. Hai con này rồi nha. Chưa đi đánh dấu rồi mọi người. Để mai mốt nhiều khi tôi cũng bay mốt tôi cũng quay lại tôi lấy. Nên thôi tôi đánh dấu rồi trước. Đâu ta. Trên đường đi này có một con. Trên đường đi này có một con. Time to go. Time to go. Con này lụm chứ ta. Chắc là con này lụm rồi. Speed of light. Don't blink. Nó nằm trên đó hả? Nó chỉ á, theo như bản đồ chỉ là nằm dưới. Đúng không? Đúng ở dưới. Giờ chắc con này lụm rồi. Thì ra lụm con đúng rồi đây. Ok, đánh dấu lại đánh dấu này. Đánh dấu lại để mốt biết đường đi lụm mọi người. Còn nhiều con, còn cần nhiều con lắm. Thế chắc phải lụm chắc cỡ 3-4 đợt vậy đó. Nếu mà đi xin thì chắc là sẽ đủ sớm. Đây rồi bạn. Yeah. Nắng nóng à. Let the show begin. This weather is so Chỉ là vậy amazing. ta. Cái này là đúng. Mà tôi đứng chỗ rồi nè mọi người. Nó núp. Go, Barbara, go! I'm fine. This Coi như mình weather lụm is con này so rồi đi. amazing. I Coi như could lụm con này rồi burst into nha. song. Bây giờ không thấy nó thì chắc là lụm rồi. Tại nó có đi qua chỗ này rồi. Trên con đường này. Hy vọng nó nằm trên. Nó nằm dưới hơi chắc khóc luôn á thiệt các mọi người.
Đây đây đây. Con. Going. Looking for trouble? Go, Barbara, go! Này con. Go, Barbara, go! Này con. Con ở đây con. Go, Barbara, go! Chung chỗ này nhiều. Một ba bốn. Đúng rồi, sẽ 4 con. Ở đây một con nữa. Đâu ta? Ở đây, ở đây. Đúng rồi, đúng rồi. Ghê quá. Nhưng mà mọi người sợ. Go, Barbara, go! Đây, em đây. Đánh dấu rồi mọi người. Mọi người đi sa mạc, mọi người đánh dấu rồi nghe. Mấy cái con này lực chưa giờ mình ổn không? Ở đây con. Bye cưng, anh speedrun 100% hết đây. Ok, bye bye. Bye bye cô ơi. Let's go now! Hey. Ha! Incoming! Hey! Yeah, yeah! Hai con nó nằm đâu ta? Đây, khớp. Trời, chỗ này nguy hiểm vậy? Đây là nó còn hoạt động. Trời, chỗ này ở đâu vậy? Mấy cái con này nó còn chỗ bí hiểm mọi người. Trầm cảm cả. Nhưng coi nó có phải chắc là nằm dưới hang không ta? Nằm dưới hang không ta? Ở cái này không biết nó nằm dưới hang không? Đây này, đây nè.
rồi con nghĩ đây nguy hiểm cho mọi người. Đúng là hết sức mạnh. Nó bắn ở đâu ạ? Có người nào ở dưới hả? Ở đây. Không biết làm sao mà mình có thể vừa ấy được ta. Trước mở vô mở ra chứ mà tôi cảm thấy chán nản cuộc đời nè. Đây còn chỗ này có một con nữa ở đây. Chào anh mới học xong hả hai em? Hello em, mới về à? Anh đang đi làm đồ cho Cyno nè. Cuộc sống không dễ dàng tí xíu nào hết á. Thiệt á, nó dễ dàng tí xíu nào luôn á, rất là cực khổ luôn. Rồi mấy cái thọ này khó kiếm chết luôn á, thiệt á. Rồi. Vô ạc em Rodian là ok. Anh vô liền.
ok, anh sẽ liên hệ tiếp. Hạt mới không? Hạt mới đúng không? Hạt mới đúng không? Đợi xíu nha, anh đang nhập một cái. Rồi. Mất anh nhỏ vậy hay chỗ em mưa hả? Mất anh nhỏ hả? Nhỏ lắm hả? Anh chỉnh maximum rồi đó, để anh chỉnh tiếng nhạc nhỏ xuống xíu. Nhiều khi nghe tiếng nhạc nó bị lấn áp. À khô chú ấy đừng lệch nha. À khô chú ấy đừng lệch nha. À khô vô hả? Đừng lệch hả? Hên xui đi. Hên xui nha. Rất là hên xui luôn. Hai môn văn buổi sáng và hai môn văn tối chiều hả? Rồi nè, bên ở nào nè, Cyno hay là Venti? Cyno hay là Venti hả? Em muốn lấy Venti hả? Ok ok. Run một lần vậy cho nó nhiều ha. Cho mấy nhân vật này muốn lấy nhân vật nào ở 4 sao á? 4 sao muốn lấy nhân vật nào vậy? 10 luôn cho nóng hả? Chưa, nó phải nổi tiếng rồi mình lấy 10 đúng không? Trời ơi! Ở đâu vậy? Ở đâu ra vậy? Why mà có trong Jun này nữa? Why you here? 10 luôn ha. Anh cứ tưởng là cái nick này là cái nick kia không á. Anh nghĩ ẩu rồi đó ba hả? Vậy em suy nghĩ lại còn được. Giờ em suy nghĩ lại còn được. Cho nên là có nên quay nữa không? Em suy nghĩ lại rồi còn được. Anh hơi su cà na rồi đó. Em muốn quay nữa không? Anh quay nữa cho hay là em muốn tự quay? Anh cảm thấy anh hơi su rồi đó. Quốc Ly hả? Ok ok ok.
Quất luôn. Trời, tưởng sao vàng. Yeah. Lấy nhân vật 4 sao mới hả? Sao hơi khó luôn á, hơi khó canh candidate quá giờ, khó canh candidate lắm luôn á. Mà để anh cố gắng. Không vàng rồi Hoàng ơi. Không vàng nổi Hoàng ơi, 30 lần không vàng nổi Hoàng ơi. Trời ơi, Xenobu Hoàng ơi. Trời tím. Trời ơi. Trời ơi Hoàng ơi, tím cũng nhiều đó nhưng mà nó làm sao đâu á. Anh muốn khóc luôn nè. Anh muốn khóc, anh lo á. Anh lo cho cái tay của anh chiều nay anh quay nữa nè. Ảo quá anh ơi hả. Rồi cái này hên xui thôi chứ sao giờ anh biết đâu được đâu. Sao anh không biết được, em cứ biết tí anh vô add face em ra được không? Được luôn. Cô luôn hả? Được rồi luôn. Giờ em có đây không hay là chuẩn bị đi học nữa? Anh ra luôn cho. Em có ở đây không hay là chuẩn bị đi học nữa? Em có chuẩn bị đi học nữa không? Xui quá trời xui luôn á, anh xui thiệt là xui luôn á. Sơn tay chứ anh rồi đó, hôm nay là người ta tính lên Cyno là người ta sơn đâu hồi hôm qua lận. Nhưng mà trời ơi. Sao mà anh xui dữ vậy Hoàng ơi, anh xui lắm luôn á, không bao giờ mà anh hên được một lần nào hết. Tối ngày mới học, ok, vậy giờ anh qua nút face nha. Anh qua nút face. Để anh qua nút face roll cho em coi. Cái này là hên xui lắm á, hên xui lắm á. Tại anh xui thì chịu chứ sao giờ. Xui quá là xui luôn á, xui hết chỗ nói luôn á, từ từ nha. Cho anh coi cái nút. Anh để nó ở đâu rồi nha. Đây. Không ra luôn á. Trời, anh đang gầu nghĩ nè, anh xui với này tối nay. Tối nay mà nó ra tối nay mà 80 lượt nó mới ra. Chắc anh cũng khóc luôn á. Chắc anh khóc thiệt luôn chứ phải khóc chơi nữa. Sơn tay đi anh rồi nè, để anh coi có anh có chai cồn được không? Anh có chai cồn nè. Rồi anh có chai cồn mà nó để xuống.
Rồi. Rồi, anh sơn tay rồi, đợi xíu. Anh đi nhận quà cái rồi đi lên Ron nha, đợi xíu. Vẫn là Venti đúng không? Vẫn là Venti ha. Vẫn là Venti đúng không? Em vẫn muốn lấy Venti ở cái nick này đúng không? Làm ủy thác được không anh? Được. Tại nay anh chưa vô làm đó. Chứ được sao không? Sao nè? Ron không? Venti ha. Ok, ok. Ok. Venti. Venti nè. Venti. Ui! Candid. Candid. Yeah! Anh hơn là rồi đúng. Mới sườn tài có khác. Yeah. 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 Anh mới sơn tài luôn á. Anh đang sơn miếng nữa nha. Yeah. Cô bé đã về chứ nó chính của em rồi. 2. Chụp hình lại. Rồi. Từ sao em có muốn ron nữa không hay em để dành? Hay lắm ông già. Có muốn ron nữa không hay là để dành nè? Muốn ron nữa không? Test luôn, ok. Test luôn. Đây. Muốn thì anh test luôn. Test Thủy hả? Thủy bốc hơi đi. Vào đây. What's wrong? Are you in danger? Thôi mà có gì đây để dành. Cô bé cầm cái hương lót tập nhìn cũng đẹp quá ha. Cô bé cầm cái hương lót tập nhìn đẹp quá ha. Ok đi. Đây, test đánh thường đây. Trọng kích nè, đánh thường. Cái đòn thứ hai á, cái đòn thứ hai thì sẽ là em ron tập rồi anh ơi. Sao vậy Huy? Sao rồi Huy? Sao vậy? Đứng thay quà đến lợi tôi đứng đây nè. Nó. Để ngên gục thử. Trời vẫn chết nha, là chưa có đồ vẫn chết. Em học đây bye. Ra sao du với cookie ha. Trời tội em với họ. Đó. Sao vậy Hoàng? Sao vậy? Sao vậy? Ba con người á. Chưa, để anh kiếm cái gì đó thôi. Để em có muốn anh nâng lên 20 luôn không? Em có muốn anh nâng lên 20 luôn không? Để em nâng luôn cho. Có 7 cuốn rồi không kệ. Ron vũ khí đi anh hả? Trời em gán giờ em tính ron vũ khí em gán giờ. Ron vũ khí hả? Ok. Em muốn ron lấy gì ạ? Cái thương hả? Để anh định chuẩn cái thương nha, nhiều khi nó ra cũng không chừng. Ron vũ khí hả? Ron nha, ron đó. Em lấy cái gì ạ? Ra công nịch hả? Cười quá à. Để sơn tay nha, để sơn tay xíu nữa. Từ từ đến sơn tay miếng. Rồi, sơn tay rồi, bấm. Ra cái nịch thiệt á, ra cái nịch thiệt luôn á.
Phú tím cũng khó nữa chứ đừng nói chi mà vàng. Tím rồi, tím rồi. Mảnh chương tế lễ. Rồi, được, được. Cái này được lắm, nó ổn lắm đó em. Cái này trấn của ai biết không? Đây là trấn của ai biết không? Em biết món này là trấn của ai không? A shield is not enough. Đây là trấn của Supro nha em nha. Trấn của Supro. Supro là cầm này là chính xác luôn á. Chơi nhân vật nào vậy anh? Supro em. Supro cầm này em. Đánh 2 lần e. Đúng rồi, Supro chính xác. Supro. Chưa, để anh thử cái ấy thôi. Để anh thử cái... Để anh đổi vũ khí, cái anh thử cái nộ của candidate đó. Anh chưa có candidate đó, anh có quay đâu, anh chưa quay. Kiếm gương mặt run tiếp. Mạnh á, mạnh á, mạnh á. Đây, đỡ cái nhân khác sẽ tiếp tục tấn công luôn chút. Được con bé gì về ăn thôi. Dễ thương lắm á. Bé khá dễ thương luôn á. Được con bé, Shadow bé khá dễ thương luôn á. Cô tao không? Bé cô tao không? Bé dễ thương không? Quá đẹp, bé quá đẹp luôn. Bé quá ổn luôn á. Chưa nha, để anh đi kiếm viên thạch anh ron nữa nha, đợi xíu. Đây em có cơ lay C1 liền. Cơ lay C1. Tử tân thủ. Phải, nhân vật mới là nữ. Ủa? Nhân vật nào mà là nữ vậy? Ai? Nhân vật nào là nữ? Hai nhân vật mới, một nữ một nam. Hai nhân vật mới, một nữ một nam. Đồ đá vậy rồi. Đá vậy. Nhìn ngực nó nhận ra nữ ở quay.
À em nói Candy Candace đó hả? 4 sao. Candace 4 sao nữ. Mà em tưởng nam hay gì? Lúc này em nhìn mặt em tưởng con trai hả? Hả Hoàng? Mưa nữa rồi hả? Khổ quá vậy. Come a little closer. Yahoo! Yeah. Think you can get away? Wouldn't gliding be faster? Let's spark things up. Time for takeoff. Brace yourselves. Yeah. Nói chung chơi được á, cái này chơi được á. Chơi được lắm á. Được là ngon lắm á. Em thấy vậy á. Trời đất ơi, quên bấm gì đâu á. Rồi rồi rồi. Tiếp nha, tiếp nha. Tiếp nha, Venti tiếp ha. Anh ra Venti nha. Có được thêm một lượt nữa nào. Từ. Đang đợi. Anh ra Venti nha. Anh ra Venti á. Anh sơn tay rồi nè. Anh sơn tay rồi đó. Anh đã sơn tay rồi đó. Em ơi. Venti không có nghe lời cầu nguyện của tụi mình nè. Venti không có nghe lời cầu nguyện của tụi mình rồi em ơi. Venti. No more Venti here. Không có một cái Venti nào ở đây hết á. Vì sao Hoàng nó nhìn mặt vậy, nó nói con trai à trời. Chị này DPS được nè, chị này DPS khá ổn tại vì cái chiêu E của chị á là khá là chiêu E của chị khá là ngon. Lấy bộ băng tiếp đi anh, hoặc bộ tâm thất cổ hả? Em có 160 dừa hả? Từ từ để anh nghi thức tâm thất cổ hả? Tăng nghi thức tâm thất cổ hả?
Khi nào em đi học hả Hoàng? Khi nào em đi học hả? Tông thất á, thì thường sau này sẽ để dành tông thất thì chủ yếu là đầu game thì em nên level 4 thôi. Cái chuyện chỉ số đẹp hay xấu á, chuyện nó tính sao cũng được. Học nội trú mới học xong hay là khi nào học nữa? Nãy em nói hả, tối hả? Tối mới học nữa hả? Win 50-50 hả? Chúc mừng, chúc mừng, chúc mừng, chúc mừng đó win 50-50 nha. Tôi không biết sao đấy nè, đang rầu muốn chết. Đang đầu muốn chết, đừng có bảo hiểm thì rầu quá. Có bảo hiểm thì cũng đỡ rầu, nhưng mà giờ thì chỉ rầu là nó ra ở cái lượt quay số mấy thôi chứ cũng lo lắng lắm á. Tối 7 giờ tới 9 giờ rưỡi hả? Tôi còn phải run thêm 20-30 run nữa. Khá lâu ha, giờ là còn khá lâu. Rồi đi cái team này rồi chừng nào bé giáp cho tụi nó cho. Go Kazu ha. Trời, không biết bây giờ ron ra các party 80, 70 gì chắc cũng khóc luôn á mọi người. Thì là có bảo hiểm nhưng mà ra cái party đó thì chắc khóc thiệt chứ không phải chơi. Khóc không ra nước mắt luôn á. Mới học được cái chiêu đi ngược dòng. Đi ngược dòng. Thường tưởng 75 nổ mà 81 mới nổ à. 75 nổ. Thì không biết là hên hay xui nữa. Có Nam Ron mà nó ra ở cái party 70, 80 chắc cũng khóc thiệt á mọi người. Thì cũng đang chừa, tôi cũng đang rất là chừa để. Tôi cũng đang rất là chừa để cho Kusanali cơ. Trời ơi, qua mà nhận bộ thủy không vậy? Bộ thủy tăng xứ hương tố thảo hả? Trời ơi, dữ thật. Con bé thì dễ thương thiệt, cái nhóm máy chơi mọi người nó rất là dễ thương luôn á.
Time to go. Trời ơi xui dữ à. Xui với à. Thôi. Mình cảm thấy mình xui là mình không nên làm nữa mọi người, nó sẽ xui lắm. Xui quá nhở. Xui tới bến luôn á. Còn banner thường cũng sắp nổ rồi hả? Dạ. Chúc mừng, banner thường tôi mới nổ bữa hổm. Ra được nhân vật 4 sao mới hết hên hả? Đúng rồi, bao nhiêu cái lất rồi đó, nó dồn vô trong cái đẹp đó hết rồi mọi người. Mong là được hoặc hòa phát viên hoặc là đô cô. Ủa vậy cái gì mong là được hòa phát viên hoặc là cái gì á, đoạn thảo trường đao hả? Không phải, đường cùng của sói. Ok bây giờ tôi có công chuyện rồi nha mọi người, chắc là tôi sẽ off sớm một xíu á, vào đường ngày 4 giờ mấy tôi sẽ off, mà hôm nay có thể là tôi sẽ off sớm, tối nay tôi sẽ live sớm nha mọi người, tối nay còn tầm 8 giờ tôi sẽ live nha Hoàng. Có gì tối nay cỡ 9:30 anh live xong cái anh quay xong hết rồi, cái 9:30 em vô, anh sẽ vô nick em làm ủy thác cho em xem ha. Ok nha. Ok đó em người, cảm ơn mọi người nha. Tại giờ có một chuyện á, ba mọi người nha. Cảm ơn mọi người nha. Thank you so much. Dạ tôi có xíu công chuyện. Ok bye bye Kazuha. Bye bye mọi người.